Rồi, chào mọi người. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái bộ nguồn đa năng anh em. Bộ nguồn này mình mua trên Shopee. Tổng cái thiệt hại cho cái bộ nguồn này khoảng 300k thôi. Nhưng mà rất là ngon nha anh em. Thì cái mạch nguồn này mình mua trên Shopee của một cái shop trên đó bán ha. Người ta đã mod sẵn có cái chiếc áp, mà cái chiếc áp này của mình nha. Còn chiếc áp của shop bán là cái chiếc áp nhỏ lắm. Mình đã thay bằng chiếc áp này. Thì cái bộ nguồn này nguồn cấp vô đây nè anh em. Và đây là cái nguồn cấp ra đây. Đây là cái nguồn cấp ra đây. Thì để làm cái bộ nguồn này thì mình có lấy thêm một cái nguồn 5V chờ trước của cái tụ in gốc bên này, mình dẫn ra đây sẵn. Thì để làm được một cái bộ nguồn đa năng thì bộ nguồn này thì mình chuẩn bị này một cái main này, con chiếc áp này như đã nói là mình đã thay chiếc áp loại vi chỉnh mà loại lớn nha cho nó dễ. Rồi đầu nguồn thì mình cũng đã bấm đầu cốt dây nghe cấp nguồn chính ra đây, rồi một cái dây để 5V để nuôi cái đồng hồ đa vô nữa anh em. Rồi xong là cái này bộ phận chính. Ngoài ra thì có một cái đồng hồ đa vô này, cái này khoảng 10A, đồng hồ đa vô và ampe, một cái công tắc nguồn, cũng như là một cái cặp dắt lo anh em, dắt lo để mình lấy dây nguồn để mình lấy dây nguồn này. Mình sẽ tận dụng luôn hai cái đầu bắp chuối của cái máy cấp nguồn cũ của mình cặp dây này. Và đồng thời để mà sử dụng hàng ngày thì mình dùng cái dắt XT60 nè anh em, mình hàng sẵn cặp kẹp cá sấu luôn Rồi một cái hộp nhựa này thì mua Shopee anh em khoảng 40.000 thôi. Cái hộp này có thông số này 200 x 120 x 75 anh em. Lúc đầu mình định mua cái hộp nhỏ hơn, nhưng mà cái hộp nhỏ hơn thì mình thấy là sắp xếp linh kiện nó khó, với lại nó không có vừa. Rồi cái hộp này về thì mình cũng cắt mấy cái lỗ này nè anh em, cắt những cái lỗ theo cái linh kiện của cái linh kiện mà mình dự kiến mình sẽ lắp ráp Rồi nó có cái nắp nhựa trong này đó. Thì ở đây mình đã đổ keo trước cái phần keo này để mình làm cái đới, mình bắt ốc cho cái main nguồn. Cái main nguồn mình sẽ tận dụng cái lỗ ốc ở đây, và các cái lỗ còn lại thì nó không có chân cho nên mình đổ AB để làm chân. Và mình cũng khoét một cái quạt tản nhiệt cho nó Ý đồ của mình thì cái quạt này nó sẽ hút gió ra ngoài, lấy gió trong này rút ra ngoài. Thì bên phía bên này thì mình sẽ khoan mấy cái lỗ để cho gió đi vào cái dắt XT60 này thì mình đổ keo ở trong, đồng thời mình bắn hai con vít ở trong để cho cái keo nó khỏi bị tuột khỏi cái vỏ này anh em. Rồi mình đổ keo chùm lên luôn. Tương tự cái dắt nguồn cũng vậy nhưng mà cái dắt nguồn này nó có hai cái tay cho nên mình không cần bắt vít. Thì mọi thứ chuẩn bị là nó như vậy Thì bây giờ mời anh em xem cái quá trình mà mình lắp cái nguồn này nha.